Hi guys, welcome back to my English channel. Now I'm going to help you revise all the vocabulary that you learned previously. The first part is adverbs of frequency. Cô trò chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại cách phát âm của các trạng từ tần suất mà các em đã học trong tuần vừa rồi nha. Always, always, always. Usually, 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 usually. Often, often, often. Đối với từ này thì các bạn có hai cách đọc. Often or often. Often is okay. Sometimes, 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 sometimes. Đối với sometimes và always các bạn luôn luôn bật âm đuôi nha. Đó là âm z. Next one. Rarely, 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 rarely. Các bạn đừng đọc nhầm sang thành really nha. Rarely. Never, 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 never. Good. Now, it's time for you to say aloud all the words from number 1 to number 6. Từ lượt các em tự đọc các từ 1 đến 6 nhé. Well done, guys. Rất tốt. Now, let's move on next part. Always, usually, often, sometimes, rarely, never. Okay. Okay, now let's move on next part. Chúng ta sẽ chuyển sang phần tiếp theo các bạn nha. Chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập thêm một số các hoạt động của thời gian rảnh nhé. Play soccer. Play soccer. Play computer games. Play computer games. Play computer games. Bookstore. Bookstore. Ride a bike. Ride a bike. Read books. Read books. Read books. Okay, guys. Unit 4. Festivals and free time. Okay, guys. Như vậy là chúng ta vừa ôn tập lại các từ vựng, các trạng từ và các trạng từ chỉ tần suất, đúng không? Nào, bây giờ cô giáo sẽ hướng dẫn các bạn ôn tập lại cách đọc của cuốn câu hoàn chỉnh ở trên màn hình nhé. Lisa always goes to the bookstore on Fridays. Max usually plays video games when he gets home from school. Max often plays soccer on the weekends. Max often plays soccer on the weekends. Lisa sometimes rides her bike on Saturdays. Trạng từ tần suất thì thường được sử dụng trong thì hiện tại đơn, diễn tả cái thói quen của các em ở hiện tại, một cái hành động nào đó, thói quen nào đó lặp đi lặp lại hàng ngày ở thời điểm hiện tại. Thấy chưa nhỉ? Thì ở đây các bạn để ý rằng tất cả các câu ở thể khẳng định của hiện tại đơn với chủ ngữ là tên riêng của một người như Lisa hoặc Max hoặc là she hoặc là he thì động từ của chúng ta đều được chia. Ví dụ cụ thể đối với từ go thì người ta thêm đuôi s và chúng ta có goes. Hay play chúng ta có plays. Tương tự với write chúng ta có rise. Ở đây người ta gọi là hiện tượng chia động từ để phù hợp với ngôi và với thì. Okay, that's all for today. Bye bye guys.